Hãy đăng ký kênh để theo dõi chương trình mới nhất. Hãy like và share để lan tỏa tình yêu quê hương. Hãy bình luận để thể hiện quan điểm cá nhân của bạn. Và chương trình hôm nay sẽ có những nội dung chính sau đây. Câu trả lời đanh thép của Ấn Độ trước tiêm kích Su-35 Trung Quốc. Sau khi Nga bàn giao 14 trên tổng số 24 tiêm kích Su-35 cho Trung Quốc, Không quân Ấn Độ đã gấp rút khởi động chương trình nâng cấp 272 chiếc Su-30 MKI của họ lên chuẩn Super 30. Trong cuộc trả lời phỏng vấn hãng thông tấn Sputnik gần đây, ông Suvarna Raju, chủ tịch kiêm giám đốc điều hành tập đoàn hàng không Hindustan, đã cho biết thông tin Ấn Độ sẽ đẩy nhanh tiến độ nâng cấp toàn bộ 272 tiêm kích Su-30 MKI của mình lên chuẩn Super 30 với giá trị ước tính lên 6 tỷ USD. Đây có thể xem như động thái đáp trả của Ấn Độ trước việc không quân Trung Quốc đang triển khai các tiêm kích đa năng thế hệ thứ tư năm Su-35 mua của Nga. Tính năng của những chiến đấu cơ này được cho là nhỉnh hơn. Su-30 MKI nguyên bản của Ấn Độ, tuy nhiên lợi thế này dự kiến sẽ chẳng duy trì thêm được bao lâu. Theo các thông tin ban đầu, những nâng cấp chính trên phiên bản Super 30 của Ấn Độ sẽ bao gồm thay thế radar mảng pha quét thủ động N001 MBAS thế hệ cũ bằng quét chủ động, được phát triển dựa trên radar Just AI, tích hợp trên MiG-35. Radar mới của Super 30 sẽ có khả năng theo dõi đồng thời 30 mục tiêu, dẫn đường cho tên lửa tiêu diệt 6 mục tiêu cùng lúc, như vậy là vượt trội so với con số 15 mục tiêu theo dõi và tấn công cùng lúc 4 mục tiêu của N001M. Bên cạnh đó, máy bay của Ấn Độ còn được tích hợp động cơ kiểm soát vector lực đẩy 3 chiều AL-41F1S tương tự như loại lắp đặt trên tiêm kích Su-35 thay cho động cơ dòng AL-31FP. Động cơ mới kết hợp cùng cánh mũi dự kiến mang lại khả năng thao diễn cho Super 30 còn tốt hơn cả Su-35SK. Ngoài ra, lực đẩy của nó cũng lớn hơn 18% so với AL-31FP. Khung thân của chiếc Super 30 cũng được gia cường để chịu được trọng lượng của tên lửa hành trình diệt hạm siêu âm BrahMos-A, giúp nó trở thành một sát thủ vô cùng lợi hại trong các tác chiến không đối không lẫn không đối hải. Cuối cùng, chiếc Super 30 sẽ có một lớp sơn hấp thụ sóng radar đặc biệt, đi kèm buồng lái cùng với hệ thống điện tử hàng không có nhiều nét tương đồng với tiêm kích tàng hình thế hệ thứ 5 Su-57. Điều này tạo thuận lợi cho việc chuyển loại phi công Ấn Độ sang chiến đấu cơ FGFA trong tương lai. Với những nâng cấp kể trên, rõ ràng cán cân lực lượng trên không lại nghiêng trở về Ấn Độ. Ngoài sở hữu các tính năng cao cấp hơn Su-35SK, thậm chí cả J-11D đang được Trung Quốc phát triển, thì số lượng Su-30 của EAF sẽ gấp gần 5-7 lần Su-35SK trong biên chế, ưu thế rõ ràng là không phải bàn cãi. Trung Quốc định lừa Mỹ, thừa nhận yêu sách lãnh thổ bành trướng. Hoa Kỳ lo ngại rằng quan hệ nước lớn mô hình mới mà Tập Cận Bình đưa ra là một mưu đồ thiết kế để đánh lừa Mỹ, thừa nhận yêu sách bành trướng lãnh thổ. Ryan Pickrell là một nghiên cứu sinh Mỹ đang theo học chương trình đào tạo tiến sĩ về quan hệ quốc tế tại Vũ Hán, Hồ Bắc, Trung Quốc bình luận trên The National Interest, cuộc đấu tranh quyền lực chính trị giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ gần như chắc chắn để đặt định đoạt ở Biển Đông. Xung đột giữa một cường quốc lâu đời và một sức mạnh đang lên được nhiều học giả tin rằng sẽ không thể tránh khỏi. Trung Mỹ đang tiến nhanh tới một giới hạn mà hai bên không thể quay trở lại. Ngoại giao truyền thống không giải quyết được vấn đề, mà cả hai ngày càng có xu thế dựa vào sức mạnh quân sự. Điều này đặc biệt đúng ở Biển Đông, một trong những điểm tranh chấp lớn nhất giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ, và cả hai đều không sẵn sàng thỏa hiệp. Cả hai đang chuẩn bị sẵn sàng cho điều tồi tệ nhất. Giải pháp ổn định quan hệ Trung Mỹ mà Bắc Kinh đề xuất là quan hệ nước lớn mô hình mới, trong đó khuyến khích Hoa Kỳ và Trung Quốc tránh đối đầu, xung đột, tôn trọng hệ thống chính trị quốc gia của nhau, đặc biệt là tôn trọng lợi ích cốt lõi của Trung Quốc. Bắc Kinh đặc biệt nhiệt tình với đề xuất này và đưa ra trong mọi cuộc họp cấp cao, kể cả hội nghị thượng đỉnh. Chấp nhận giải pháp này có nghĩa là Mỹ không chỉ phải chấp nhận sức mạnh, quyền lực và tác động ảnh hưởng của Trung Quốc ở nước ngoài tăng lên ngang bằng với Mỹ, mà còn phải chấp nhận chủ nghĩa dân tộc cực đoan mà Trung Quốc đang thổi bùng lên bên trong quốc gia của họ. Ngoài ra, mô hình này là phương tiện để Bắc Kinh thiết lập một luật chơi mới trong mối quan hệ Trung-Mỹ, mở ra cánh cửa mới ở châu Á với trật tự Trung Quốc là trung tâm. Trước khi diễn ra hội nghị thượng đỉnh với Tổng thống Mỹ Barack Obama tại Nhà Trắng trong tháng 9, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã tuyên bố đề xuất quan hệ nước lớn mô hình mới sẽ là một nội dung thảo luận quan trọng trong cuộc họp.
Tuy nhiên chẳng có bất kỳ tiến triển nào về đề xuất này của Bắc Kinh khi hội nghị kết thúc, vì Mỹ tin rằng quan hệ nước lớn mô hình mới như cách Trung Quốc muốn không phải lợi ích quốc gia của Hoa Kỳ. Washington đã nhiều lần bác bỏ, bởi đã bất chấp đề nghị này của Trung Quốc đồng nghĩa với việc đồng minh và đối tác của Mỹ thấy rõ Mỹ đang suy giảm và đánh mất vai trò. Mặt khác, chấp nhận quan hệ nước lớn mô hình mới mà Tập Cận Bình đề xuất có nghĩa là Mỹ phải tôn trọng lợi ích cốt lõi của Trung Quốc. Hoa Kỳ lo ngại rằng quan hệ nước lớn mô hình mới mà Tập Cận Bình đưa ra là một mưu đồ thiết kế để lừa Mỹ thừa nhận yêu sách bành trướng lãnh thổ của Trung Quốc và chia rẽ Mỹ với các đồng minh, đối tác chiến lược lâu dài của Trung Quốc. Mỹ tôn trọng lợi ích cốt lõi các quốc gia, nhưng đó là lợi ích hợp pháp và chính đáng chứ không phải bành trướng lãnh thổ. Cách tiếp cận của Washington với sự ổn định của quan hệ Trung Mỹ gần giống như các tranh chấp cùng khai thác mà Bắc Kinh đưa ra, đó là tránh cạnh tranh trong khu vực có thể ảnh hưởng đến sự hợp tác, đồng thời phối hợp với những nơi khác vấn đề khác. Tuy nhiên đây chỉ là phương pháp hoãn binh tạm thời, nhưng tệ hại ở chỗ nó tồn tại lâu hơn với vai trò tác dụng của chính nó. Biển Đông trở thành nơi Trung Mỹ phân tài cao thấp. Trung Quốc và Hoa Kỳ bế tắc về sự ổn định chiến lược. Sự cạnh tranh vẫn tiếp tục không được quản lý, kiểm soát và đối đầu đang dần phát triển thành xung đột. Các vấn đề đẩy mối quan hệ Trung Mỹ vào xung đột có rất nhiều và đa dạng, nhưng nếu tìm kiếm được vấn đề có khả năng dẫn đến đối đầu giữa hai nước thì không có lựa chọn nào rõ ràng hơn Biển Đông. Với Trung Quốc, yêu sách chủ quyền lãnh thổ được xem như liên hệ đến sự tồn tại của chế độ vượt qua tất cả các tranh cãi và bất đồng khác. Ngược lại, Hoa Kỳ xem tuyên bố của Trung Quốc về lãnh thổ và những hành động theo đuổi củng cố yêu sách của Trung Quốc là bành trướng xâm lược chống lại các đồng minh, đối tác chiến lược của Mỹ cũng như đe dọa luật pháp và trật tự quốc tế hậu chiến tranh lạnh. Tháng 4 năm ngoái, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Ash Carter nói với Thường Vạn Toàn, người đồng cấp Trung Quốc, tất cả các bên nên kiềm chế các hành động khiêu khích và sử dụng các biện pháp đe dọa ép buộc hay gây hấn để thúc đẩy yêu sách của mình. Tranh chấp phải được giải quyết một cách hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế. Thường Vạn Toàn khi đó đã trả lời, tôi muốn nhắc lại rằng vấn đề chủ quyền lãnh thổ là một lợi ích cốt lõi của Trung Quốc. Về vấn đề này chúng tôi sẽ không thỏa hiệp, không nhượng bộ, không ngay cả một chút vi phạm dù nhỏ bé cũng không được phép. Không có khả năng nào để thỏa thuận một cách công khai hoặc thỏa hiệp về vấn đề này để dẫn đến sự leo thang căng thẳng. Một trong những hậu quả sau cuộc gặp này là Trung Quốc đầu tư mạnh vào hoạt động bồi lấp, xây dựng đảo nhân tạo bất hợp pháp trên 7 thực thể. Bắc Kinh xâm lược và chiếm đóng bất hợp pháp năm 1988-1995 ở Trường Sa, Khánh Hòa, Việt Nam. Hoa Kỳ đã yêu cầu Trung Quốc từ bỏ hành động khiêu khích hiện tại vì nó đe dọa hòa bình và ổn định trong khu vực. Bắc Kinh không những không nghe mà còn tăng thêm sự hiện diện quân sự trong khu vực. Trung Quốc nhảy vào tranh chấp. Tháng 8 năm nay, Hoa Kỳ bắt đầu làm mới chiến lược an ninh hàng hải châu Á-Thái Bình Dương của mình để bảo vệ tự do trên biển, ngăn ngừa xung đột và leo thang, thúc đẩy việc tuân thủ luật pháp và chuẩn mực quốc tế. Mỹ đã nhiều lần tuyên bố tiến hành tuần tra bảo vệ tự do hàng hải, luật pháp quốc tế trên vùng biển, vùng trời quốc tế ở Biển Đông trong phạm vi 12 hải lý quanh các thực thể bị Trung Quốc bồi lấp bất hợp pháp thành đảo nhân tạo. Tuy nhiên cho đến nay vẫn chưa thấy người Mỹ có động tĩnh gì triển khai việc này. Tờ Thời báo Hoàn Cầu, một trong những cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc thì không giấu giếm nói rằng nếu Mỹ tiến vào 12 hải lý quanh đảo nhân tạo, Trung Quốc sẽ phải đáp trả và không để yên. Quân đội Trung Quốc sẽ dùng vũ lực ngăn chặn, thậm chí là chiến tranh không thể tránh khỏi. Nói cách khác, Biển Đông đang là điểm giới hạn của cả Trung Quốc lẫn Hoa Kỳ. Kết quả của cuộc đấu tranh quyền lực chính trị giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ gần như chắc chắn sẽ được định đoạt ở Biển Đông. Vấn đề Biển Đông đang là chuyện cấp bách nhất trong quan hệ Trung-Mỹ. Một bên sẽ lựa chọn rút lui hoặc buộc phải rút lui để chính trị trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương sẽ không còn như trước nữa. Lệnh cấm đánh cá trong Biển Đông nhằm vào ai và để làm gì? Đề xuất của vị giáo sư họ Phó cũng chỉ là một trong những thủ đoạn nằm trong chiến thuật gắp lửa bỏ tay người, không hơn không kém. Trao đổi bên lề một hội thảo về giải pháp cho xung đột trên Biển Đông, tổ chức ở một đại học Oxford, giáo sư Phó Côn Thành, giám đốc Viện Nghiên cứu Biển Nam Trung Hoa thuộc Đại học Hạ Môn nói, bản thân lệnh cấm đánh cá là tốt cho tính bền vững của các nguồn lực hải sản ở trên Biển Đông. Chính quyền Việt Nam nên ủng hộ lệnh cấm đánh cá thay vì phản đối nó. Có ý kiến của nhà nghiên cứu từ Việt Nam cho rằng lệnh cấm đánh cá mà Trung Quốc thực thi trên Biển Đông thời gian qua là vô lối.
Không, lệnh cấm đánh cá không phải chống ngư dân Việt Nam, mà về cơ bản nó được hướng vào việc kiểm soát chặt chẽ ngư dân Trung Quốc. Và bản thân lệnh cấm này là tốt cho tính bền vững của các nguồn lực hải sản ở trên Biển Đông. Chính quyền Việt Nam nên ủng hộ lệnh cấm đánh cá thay vì phản đối nó. Điều có thể làm duy nhất chỉ có thể là thông qua đàm phán song phương. Hai chính phủ và các chuyên gia từ hai nước này cần ngồi xuống và nói về một cách thức hợp lý hơn để thực thi lệnh cấm đánh cá thay vì phản đối nó trên Biển Đông. Hãy tư duy thế này, có nhiều điều chúng ta có thể làm được, nhưng việc này không dễ, nhưng đáng làm điều đó. Thưa vâng, nếu chỉ nghe qua nội dung trả lời có cánh của vị giáo sư Phó Côn Thành, hẳn là dư luận chỉ có thể gật đầu tán thưởng, ca ngợi việc làm đầy thiện chí thừa trách nhiệm của Trung Quốc. Ngược lại, Việt Nam lại thiếu thiện chí vô trách nhiệm, vì chẳng những không ủng hộ mà còn cho là vô lối, hơn nữa còn chính thức phản đối lệnh cấm này. Để dư luận có thể phán xét ai đúng ai sai, ai là người có thiện chí, có trách nhiệm trong việc công bố và phản đối lệnh cấm đánh cá do Trung Quốc tiến hành hàng năm trong Biển Đông, chúng tôi xin được cung cấp các thông tin chính về nội dung và có một số bình luận nhận xét dưới góc nhìn của các chuyên gia pháp lý. 1. Nội dung của lệnh cấm đánh cá do Trung Quốc ban hành. Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp Trung Quốc, từ năm 1999 hàng năm Trung Quốc đều ban hành lệnh cấm đánh bắt cá trên Biển Đông, bắt đầu từ 12 giờ ngày 1 tháng 5 đến ngày 16 tháng 8, trong phạm vi từ 12 độ Vĩ Bắc đến khu vực biển giao giữa tỉnh Phúc Kiến và tỉnh Quảng Đông, bao gồm cả khu vực Vịnh Bắc Bộ và bãi cạn Scarborough. Lệnh cấm áp dụng với cả ngư dân Trung Quốc và ngư dân nước khác. Trung Quốc tuyên bố sẽ tăng cường sử dụng tàu thực thi pháp luật để giám sát, tuần tra, bắt giữ và xử phạt các hành vi vi phạm. 2. Nhận xét, đánh giá. Căn cứ vào thông tin nói trên, chúng tôi thấy phát biểu của giáo sư Phó Côn Thành là hoàn toàn sai sự thật. Thứ nhất, về đối tượng áp dụng là tất cả các tàu thuyền, phương tiện đánh bắt cá hoạt động trong phạm vi và thời gian cụ thể được xác định rất rõ trong lệnh cấm đánh cá. Như vậy đối tượng áp dụng của lệnh này phải chăng chỉ nhằm vào ngư dân Trung Quốc như giáo sư Phó Côn Thành khẳng định? Không, lệnh cấm đánh cá không phải chống ngư dân Việt Nam, mà về cơ bản được hướng vào việc kiểm soát chặt chẽ ngư dân Trung Quốc. Nếu vậy thì xin giáo sư trả lời cho tình trạng trong nhiều năm qua về những vụ bắt bớ, giam cầm, đòi tiền chuộc, bắn cháy tàu thuyền, thiêu hủy lưới cụ do các lực lượng chức năng của Trung Quốc gây ra đối với ngư dân Việt Nam khi họ tiến hành làm ăn lương thiện và hợp pháp trong các vùng biển của mình là dựa vào cái gì nếu không phải lệnh cấm đánh cá này? Chúng tôi chưa tính đến những hành xử thô bạo này đã bị Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 nghiêm cấm. Thứ hai, giáo sư Phó Côn Thành quả quyết rằng bản thân lệnh cấm đánh cá là tốt cho tính bền vững của các nguồn lực hải sản ở trên Biển Đông. Chúng tôi thừa nhận rằng thông thường mục đích của các lệnh cấm đánh cá do hầu hết các quốc gia ven biển trên thế giới ban hành là nhằm bảo vệ các nguồn tài nguyên hải sản trước nguy cơ bị khai thác quá mức bằng các phương tiện, cách thức đánh bắt có tính hủy diệt, nhất là vào mùa sinh trưởng của các loài sinh vật biển. Tất nhiên, để ban hành các lệnh cấm đó, người ta đều phải tính toán rất kỹ về quy luật tự nhiên, về lợi ích mưu sinh của cộng đồng ngư dân. Và đặc biệt, phải tuân thủ các quy định của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 có liên quan đến vấn đề bảo vệ môi trường và tài nguyên sinh vật biển. Vậy thì liệu cứ đều đặn hàng năm, cứ bắt đầu vào mùa đánh cá của ngư dân, từ đầu tháng 5 đến giữa tháng 8, lệnh cấm đánh cá được ban hành là nhằm vào mục đích gì? Chúng tôi cho rằng lệnh cấm này không nhằm mục đích làm tốt cho tính bền vững của các nguồn lực hải sản trên Biển Đông, mà chủ yếu là cắt đứt nguồn sống của ngư dân Việt Nam. Ngăn cản ngư dân Việt Nam ra khơi bám biển quê hương, không những vì mưu sinh, mà còn vì nghĩa vụ bảo vệ các quyền và lợi ích hợp pháp của mình trong Biển Đông, đặc biệt là quần đảo Hoàng Sa đang bị Trung Quốc chiếm đóng trái phép. Thứ ba, chúng tôi cho rằng sự vô lối của lệnh cấm đánh cá mà người Việt Nam và cộng đồng quốc tế đều có chung nhận xét, thể hiện ở phạm vi bất chấp của nó, từ 12 độ Vĩ Bắc đến khu vực biển giao giữa tỉnh Phúc Kiến và tỉnh Quảng Đông. Tác nghiệp trên bản đồ thì phạm vi này bao lấy toàn bộ khu vực quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam, cả vịnh Bắc Bộ và bãi cạn Scarborough, thậm chí còn có thể gồm cả vùng biển quốc tế, đều nằm trọn trong phạm vi chấp hành của lệnh cấm đánh cá này. Trong phạm vi lãnh thổ hay trong phạm vi các vùng biển và thêm lục địa hợp pháp của mình, theo quy định của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, thì bất kỳ quốc gia ven biển nào cũng đều có quyền ban hành các lệnh cấm khi cần thiết nhằm thực thi nhiệm vụ và nghĩa vụ bảo vệ quyền
và các quyền và lợi ích hợp pháp của quốc gia mình, phù hợp với luật pháp và thông lệ quốc tế. Trong trường hợp đó, tất cả mọi người, tư nhân hay pháp nhân, đều có những nghĩa vụ tôn trọng chấp hành và nên nhiệt liệt hoan nghênh và đồng tình ủng hộ. Nhưng điều đáng lên án tại đây là phạm vi chấp hành của lệnh cấm đánh cá này bao gồm cả các vùng biển thuộc chủ quyền tài phán của nước khác. Cụ thể là Việt Nam và Philippines, thậm chí có cả vùng biển cả, còn được gọi là vùng biển quốc tế, di sản chung của nhân loại. Đó là sự vi phạm